đôi nỗi sầu. Anh buông tay cắt đôi nỗi sầu. Anh cắt đi cả bóng mình, anh mang theo bên mình bấy lâu. Nỗi đau đã cạn, cơn mơ trong tim cũng đã tàn. Anh bán đi mọi nỗi buồn để chẳng còn gì ngoài thanh thản. Em ơi anh muốn môi tôi đến lành không phải tất tình. Muốn quên một bóng mình em để lại trong tim. Anh không thể đếm đã có bấy nhiêu đêm phải kiếm tìm. Kiếm thêm một lý do cho cuộc tình không tên. Anh đã thức, thức xuyên đêm. Anh đã cố gắng để qua đêm. Nhưng anh biết trong con tim anh không đành. Màn đêm xuống muốn buông tay. Sau răng kín nỗi nhớ đông đầy. Anh đang chất dần ngày từng ngày em ơi. Đấy, rồi, ngoan lắm rồi. Xin bấy tay chào bác nào. Bấy tay chào bác. Quá tươi nhỉ, được rồi, cảm ơn đấy. Xin mời có nghe của chú Hương để câu trả lời ký trước sân khấu đi ạ. Chào và kính mời anh Nguyên và chị. Không phải tôi, nên phải cốt, tình hình ta không chung đôi. Coi như nhiên đã nốt, thương như năm bên người. Anh cùng anh chả nốt, chẳng có hiểu gì phải đứng lâu một đôi cùng nhau đi cả thốt. Biết thương biết, nhưng nhân biết là không. Người đời đi cả ở lại, một chút tình và mong. Gia đình Ban Viên hỏi nhà trai. Và bên cạnh những người thân yêu của mình, chú rể Hoàng Nghiệp đang cùng với bó hoa tươi thắm sẽ cùng trở đi đường đón người bạn thân yêu của mình trong ít phút nữa thôi ạ. Vậy xin được chuyển lời của gia chủ, xin được trở lên phía trước sân khấu để cùng chụp ảnh lưu niệm. Chúng ta cùng ghi lại những khoảnh khắc, những thước phim rất giá trị và ý nghĩa. Rút chuẩn bị các công tác cần thiết nhất để cùng trước giờ lên đường đi đón cô dâu được đúng giờ đã định. Đặc biệt thì sẽ cùng gặp nhiều may mắn và thượng lộ bình an. Xin được trân trọng cảm ơn tới toàn thể quý vị. Đẹp lắm. Ok rồi. Chị giải nhìn đúng hoa nhé chị giải ơi. Chị giải nhìn hoa. Nhái như mẹ nhé chị giải ơi. Ok. Tinh anh nhỉ, phải tinh anh nhỉ. Rồi đẹp lắm ạ. À, và em Phúc nhỉ? À chú chứ. Cậu đấy, mùi đẹp lắm. Làm 1 2 3 tươi. Đấy, quá đẹp rồi. Về ông cho tha hồ xem. 15 nữa quay lại đám cưới anh Nghiệp đây này nhỉ. Yeah. Được chưa? Dạ ok. Dạ ok. Chị ok rồi. Vào đây yên tâm. Rồi được rồi, anh cứ từ giác lên đấy một bán hai ba bán nào. Lần tôi gọi cái ông trưởng đâu hôm nay hỏi báo trưởng rằng clip nhanh lắm này, clip nhanh giỏi. Này, quý tư Hoàng Nghiệp đã được một hệ thống mình đã có mặt tại cổng hòa của Ban Viên ở hòa nhà gái trong buổi trưa ngày hôm nay. Còn thưa quý vị, thay mặt ban tổ chức Ban Viên ở hòa nhà gái, xin những bàn chầu tràn tiền nước, rơi giờ rơi nước, chúc đẹp chuẩn bị bước vào tổ chức đại lễ vu quy buổi trưa ngày hôm nay. Vinh chào quý vị và tiếp tục của gia đình đây là chầu tràn tiền nước để tiếp đón chuyến tổ của các bà. Cô chú bác quý vị quan khách, vâng xin chào quý vị. Vâng xin chào quý vị, chú rể
Hoàng Nghiệp sẽ trở về và được chúng tôi chuẩn bị. Cô trình thứ 7 chính thức của công tác mà cô trình mắt có bị quần khách gọi hò hai gia đình. Vâng, xin chào quý mời ban đơn cửa gia đình sẽ được trở trò kinh nước để đến đón chính thức của công tác mà cô trình mắt có bị quần khách các bạn trong ngày lễ vui vui buổi trưa ngày hôm nay. Cô hát đừng hỏi vì sao anh yêu em. Với chào các bạn đi cùng thưởng thức và lắng nghe. Bóng đi đầu trận đây nâng nhiệt đi ạ. Ngày nào cũng thế, ngày nào cũng vậy. Chỉ một câu sao em cứ hỏi anh hoài. Vì anh yêu anh, vì sao anh yêu em, và tình yêu anh trao em thật khó. Đừng hỏi như thế sẽ làm anh buồn, vì tình yêu anh trao em luôn thật nồng. Đừng nghĩ ai kia, hỏi nghĩ anh nhé. Lệ em ơi, xin đừng lo lắng, đừng suy nghĩ nhiều, vì anh yêu tất cả con người em. Cô chỉ bắt cái nghỉ quan khách và để tiếp tục một chương trình đồng buổi lễ hôm nay thì sẽ là tổ chức trẻ con mời chú rể ra vào ông hoàng tiền thắng của mình vào đón cô dâu thị dương ra đẹp chuẩn bị bước vào tổ chức đại lễ tại vương đình trong buổi chiều ngày hôm nay. Vâng, quý vị đồng chân tay tất tất nhiên để chờ đón diễn viên của anh nghiệp đi vào dắt cô dâu đây là nào, hai đứa dắt tay nhau xuống dưới đi này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Để mình phúc trăm năm cho cô dâu Thủy Dương Sánh Duyên cùng chú rể Hoàng Nghiệp trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng thưa quý vị, và diện diện của chị các thủ công các bà, cô chị chú bác quý vị quan khách là niềm vui để vinh dự cho gia đình trong đại lễ hùng vinh buổi trưa ngày hôm nay. Vâng thưa quý vị, đúng là hôm nay thì sum họp chúc mai, tình chung một khắc thì nghĩa dài trăm năm. Hôm nay thì tức hải giao tình, tuy rằng muốn bẻ nhưng sinh một nhà. Vâng kính thưa chị các thủ, kính thưa công các bà, cô chị chú bác quý vị quan khách thân mến. Vâng thưa quý vị, đúng là bác tìm anh còn son, em cũng còn son, anh về thưa với mẹ cha, và hôm nay được thì làm quan một nhà. Vâng kính thưa chị các cụ, kính thưa công các bà, cô chị chú bác quý vị quan khách thân mến. Vâng thưa quý vị, sau thời gian quen nhau và tìm hiểu nhau, cô dâu Thủy Dương và chú rể Hoàng Nghiệp đã tìm cho mình được một bến bờ hạnh phúc. Được sự nhất trí của chính quyền địa phương hai cơ sở, được sự nhất trí của anh họ hai gia đình, cũng như được sự nhất trí cao độ của cô dâu Thủy Dương và chú rể Hoàng Nghiệp. Hôm nay ngày 9 tháng 10, hai gia đình chọn để tổ chức đại lễ vu quy. Thay mặt ban tổ chức xin trân trọng tuyên bố đại lễ vu quy xin phép được bắt đầu. Quy đầu dòng tay trong lòng nhà nha. Tôi xin cảm ơn đại gia đình nhà mình rất nhiều. Và khi tôi chưa tuổi, đi từ công công bà, tôi sẽ mắc quý vị quân phép tên đến. Vâng, để tiếp theo chương trình ban tổ chức xin thưa đón tiểu lời phát biểu của ông trưởng đoàn quan viên hội nhà trai. Vâng, xin trọng kính mời ông. Chào các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác và hai cháu, kính thưa các vị khách quý cùng bạn bè nam nữ thanh niên của hai cháu, qua một thời gian tìm hiểu dài, cháu Nghiệp và cháu Dương đã yêu nhau, được sự nhất trí của hai gia đình, chính quyền hai xã An Thịnh và Nghĩ Hương. Hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình hai gia đình đã tổ chức buổi lễ thành hôn cho hai cháu. Thay mặt cho gia đình nhà trai, tôi là bác của cháu Nghiệp, trước hết xin cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt và trọng thị của gia đình nhà gái, và cũng xin ghi nhận là gia đình nhà trai chúng tôi hôm nay ấm lễ để xin đón cháu Dương về làm dâu con của ông bà Nguyên Lộc. Và cả từ giờ phút này rồi đi, cháu Nghiệp sẽ là giả thảo của gia đình ông Hưởng ở dưới này. Một lần nữa, thay mặt cho gia đình nhà trai, trước hết xin cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của gia đình nhà gái. Và cuối cùng, xin chúc trên các cô, các ông, các bà cùng toàn thể tân quý khách gần xa có một sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Xin cảm ơn. À, xin chào quý vị. Ở một đường quý vị đã được nghe lời phát biểu cảm tình của trưởng đoàn quan viên hội nhà trai. Vâng thưa quý vị, đúng là con cha thì như núi Thái Sơn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể quan viên hai họ, tôi xin tự giới thiệu, tôi là bác ruột của cháu Dương, là cô dâu của ngày hôm nay, và tôi cũng xin được thay mặt cho mọi người gái. Lời đầu tiên, tôi xin gửi tới quan viên hoàng nhà trai lời cảm ơn sâu sắc nhất. Kính thưa các cụ, ông cô bà, được sự nhất trí của hai gia đình và hai chính quyền địa phương, được sự ủng hộ của hai cháu Dương và cháu Nghiệp, hôm nay hai gia đình long trọng tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi xin thay mặt cho hoàng nhà gái xin chính thức
chỗ này Nghiệp, cháu Nghiệp là con rể của Hưởng và Phương, và là cháu rể của họ, nhà gái chúng tôi. Cuối cùng tôi xin chúc các cụ mạnh khỏe, chúc cho hai cháu trong năm hạnh phúc. À dạ vâng, thưa quý vị, vừa rồi quý vị đã nghe hai lời phát biểu của hai ông chủ công bố đại lễ thành hôn Vũ Vi của cô Thu Thủy Dương và chia sẻ Nghiệp. Tạm biệt. Quay xuống mời quý vị cùng theo dõi Nghiệp. Những tình yêu vô bờ bến và những bậc sinh thành dành cho các con để được ví như núi cao biển rộng. Vâng thưa quý vị, đúng là đi khắp thế gian thì không ai tốt được bằng mẹ, mà gánh nặng cuộc đời thì không ai khổ được bằng cha. Lớp biển mênh mông thì không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lồng thì không phủ kín được công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, đem cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Và trong ngày vui trọng này hôm nay, bố mẹ có những phần quà và lời chúc phúc ngọt ngào nhất dành tặng cho cô. Vâng thưa quý vị, những phần quà thật ý nghĩa trong ngày đại lễ Vô Vi của cô dâu Thủy Dương và chú rể Hoàng Nghiệp trong buổi trưa ngày hôm nay. Ông chú thì mấy anh chị em đại thân biết rồi đâu ạ, di chuyển lên ngầu đi ạ. Vâng xin mời bức ảnh đèn gia đình bên ngoài ạ. Vâng xin cảm ơn hai cô ạ. Vâng xin mời ạ. Mời ông bị đại diện cho gia đình quan viên hòa nhà trai sẽ đến phát biểu kiến. Vâng xin chào quý mời ông. Chia tay cho phép quan viên gọi là trai xin được cho các cụ các ông bà đón cháu Dương. Cuối cùng xin chúc các cụ các ông các bà các cô dì chú bác của gia đình nhà gái mạnh khỏe. Cảm ơn thưa quý vị, đúng là cuộc vui nào thì nếu cũng phải chia tay,
là phát biểu cảm tình của ông trưởng đoàn quan viên Hòa Nhà Trai. Xin lúc này đại lễ vô quy của cô dâu Thủy Dương và chú rể Hoàng Nghiệp trong đại lễ vô quy buổi trưa ngày hôm nay có đủ công cấp bà cô chú bác quý vị quan khách coi hò hai gia đình đã có mặt dự đại lễ vô quy. Xin kính chúc những các cùng công cấp bà cô chú bác quý vị quan khách có một chuyến đi về nhà trai thường lầu bình an. Vâng, xin chào kính chào quý vị. À, vâng thưa quý vị và trong ngày vui tất cả các
Vâng, kính thưa quý vị, chỉ còn ít phút nữa thôi thì đại lễ thành hôn của chú rể Hoàng Nghiệp và cô dâu Thủy Dương sẽ được diễn ra. Vậy là ban tổ chức xin phép được trân trọng và kính truyền lời của gia đình ông Hoàng Đức Nguyên và bà Nguyễn Thị Lộc. Truyền lời của vị đại diện gia đình quan viên Hội Nhà Trai xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, nội ngoại đến bên gia đình chúng ta đang cùng trở về với trung tâm tiệc cưới của Long Nhiệt đi ạ. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Anh đến chơi nhà dần mấy khi anh đến chơi nhà xót đời hát xuôi trên trang mời nhau xót đời. Vâng, kính thưa quý vị, và đến giây phút ở đây thì ban tổ chức đã nhận thấy rằng những nụ cười thân thiện, những ánh mắt sáng ngời đã và đang cùng hiện diện tại chúng anh. Và chương trình được diễn ra trong không khí trang trọng và cũng như được gần gũi tại địa chỉ thôn Thanh Hà, xã An Thịnh, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh. Đặc biệt thì chúng tôi vinh dự và cũng như là vui mừng được tiếp đón gia đình quan viên Hoàng Nhiệt gái, những chủ nhân cùng với những nụ cười thân thiện, những ánh mắt sáng ngời đã và đang cùng hiện diện tại trung tâm đến từ thôn Mỹ Xuyên, xã Mỹ Hương, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh. Quý vị, chúng ta cùng dành tặng một tràng tay đông như để chúng ta cùng chào đón ạ. Kính thưa quý vị, thưa toàn thể hôn trường cưới và lời đầu tiên thay mặt cho ban tổ chức và chuyển lời của gia chủ xin được gửi tới cho toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, chúc quý vị đa tài đa lộc đa phú quý, đắc thọ đắc phúc đắc. Kính thưa quý vị, thưa toàn thể hôn trường cưới, quý vị chúng ta hãy cùng dành cho vị đại diện gia đình Hoàng Nhiệt gái một tràng tay nồng nhiệt ạ. Thưa quý vị, và xa hơn chút nữa thì đó chính là xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Kính thưa quý vị, nếu như chúng ta có thể nói rằng mùa xuân là quà tặng của đất trời dành cho nhau, thì tình yêu đó chính là quà tặng mà trong cuộc đời này mỗi con người chúng ta dành tặng cho nhau. Thưa quý vị, có một câu nói rất hay rằng lạc nhau giữa chợ, tìm nhau là đã khó, và lạc nhau giữa dòng đời, tìm nhau còn khó hơn. Nhưng thực sự ngày nay thì sắp đến ngày cho tôi. Và sự kiện lễ tân hôn của Hoàng Nghiệp và Thùy Dương xin chính thức được bắt đầu. Xin mời quý vị chúng ta cùng dành tặng một tràng tay nồng nhiệt hơn nữa đi ạ. Vâng ạ, xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị, giây phút yêu thương đông. Kính thưa, lời đầu tiên tôi xin con cô bà mạnh khỏe, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Tôi xin hết. Kính thưa quý vị, an khang thịnh vượng và thượng lộ bình an. Một lần nữa xin được cảm ơn ông rất nhiều. Thưa quý vị, để tiếp lời vị đại diện gia đình Hoàng Nhiệt gái trong buổi trưa ngày hôm nay thì xin được trân trọng và kính mời tới toàn thể quý vị chúng ta cùng lắng nghe những lời đáp từ của vị đại diện gia đình Hoàng Nhiệt trai, cùng với đó là những lời cảm ơn chân thành tới sự hiện diện của toàn thể quý vị kính quý. Xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta thêm một tràng pháo tay nữa đi ạ. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Cháu Dương sẽ về làm dâu của ông bà Nguyên Lập và là
Thưa quý vị, ngắn gọn, xúc tích nhưng đầy chân thành và ý nghĩa thì đó chính là những lời phát biểu của vị đại diện gia đình quan viên Hội Nhà Trai. Và giây phút này đây, xin được trân trọng kính mời hai vị đại diện hãy cùng tiến lên phía trước hai bước để cùng bắt tay nhau thật là chặt và cũng như là cùng kết tỉnh thông gia. Và chúng ta sẽ cùng chứng kiến bằng những tràng pháo tay thật là lớn đi ạ. Xin cảm ơn tới toàn thể quý vị. Và xin được trân trọng kính mời hai vị đại diện. Cùng mở nắp hộp nhẫn ra, hai tay cùng đỡ lên hộp nhẫn đi ạ, cùng mở nắp hộp nhẫn và cùng hướng ra phía trước đi ạ. Đó, con dâu đỡ tay lên hộp nhẫn đi ạ. Kính thưa quý vị, chiếc nhẫn là một vòng tròn không có điểm dừng và nó tượng trưng cho sức mạnh và cũng như là sự gắn kết trong tình yêu. Và ngay sau khi cặp đôi đương của chúng ta đeo những chiếc nhẫn này vào thì sẽ sống tới nhau đầu bạc răng long, trăm năm hạnh phúc. Quý vị, chúng ta đã chuẩn bị những chiếc smartphone để chúng ta cùng ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời này chưa? Nếu mà chưa thì chúng ta cùng chuẩn bị đi ạ. Giây phút này đây thì xin mời chú rể Hoàng Nghiệp chọn cho mình một chiếc nhẫn nhỏ hơn để cùng lồng bằng ngón tay áp út, ngón tay tình yêu của cô dâu Thủy Dương. Xin mời. Thầy Thủy Dương thân mến, em hãy chọn cho mình chiếc nhẫn còn lại. Kính thưa quý vị, trao tay thì đôi nhẫn nhắc cho nhau giữ đạo phu thê, nhẫn đứng đầu, nhẫn để gia đình luôn hạnh phúc, để tình chồng vợ mãi dài lâu. Một trao tay nồng nhiệt để chúng ta cùng chúc mừng hạnh phúc đi ạ. Xin được cảm ơn tới giờ này quý vị. Tầng bánh thứ hai. Thưa quý vị, tầng bánh thứ hai đó chính là những lời khẳng định của cô dâu và chú rể. Chính ngay giây phút này đây, họ chính thức căng buồm vượt sóng ra khơi để đón nhận mọi thử thách trong tình yêu, trong cuộc sống, để đạt tới một tình yêu vĩnh cửu. Tiếp theo, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng đến với tầng bánh thứ ba. Thưa quý vị, tầng bánh thứ ba đó chính là những lời thỉnh cầu của cặp đôi đương tới cái đấng thượng đế tối cao. Nhấc bằng đại sẵn lên em, chú ý hướng lên trên nha, cùng là đắp trời rét này thì phần ga của chai rượu nó sẽ lên ít hơn một chút đi ạ. Đắc mạnh hơn một chút nữa đi ạ. Quý vị ơi, chúng ta cùng nổ những tràng tay thật là lớn đi ạ. Sau khi đắc thật mạnh chai rượu thì chúng ta đúng rồi, cùng lấy ngón tay cái đắc thật mạnh lên nào. Thưa quý vị, đây là những câu chuyện rất là bình thường, rất tuyệt vời thưa quý vị ạ. Rồi, xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng tay trong tay cùng đi. Kính thưa quý vị, nghi thức rót rượu trong ngày cưới thể hiện cho sự thủy chung trong tình yêu, sự kết hợp và yếu tố để tạo nên một gia đình hạnh phúc, biểu tượng của sự đồng vợ đồng chồng, biểu tượng của ngọn lửa tình yêu. Và cô dâu và chú rể sẽ là những người hâm nóng nuôi dưỡng ngọn lửa tình yêu đó cho tới suốt cuộc đời. Chúng ta đang được đến với những giây phút yêu thương đong đầy, những giây phút hạnh phúc của cô dâu và chú rể, những giây phút thăng hoa của cặp đôi đương Hoàng Nghiệp và Thủy Dương trong ngày đại lễ thành hôn của chính mình. Và xin mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng tiến hành rót chai rượu thứ hai. Phần rượu trong chai thì cô dâu và chú rể chúng ta cùng thực hiện rót hết phần rượu trong chai lên các tầng tháp ly. Xin được
Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta lại cùng tiếp tục thực hiện nghi thức rót rượu trong ngày cưới. Kính thưa ơn chân thành tới toàn thể quý vị khách quý. Đặc biệt bên cạnh đó thì có những giây phút chia từ tình cảm của các đấng sinh thành. Và ban tổ chức xin được trân trọng một kính mời tới phụ thân và mẫu thân của chú rể. Đó chính là ông Hoàng Đức Nguyên và bà Nguyễn Thị Lộc cùng trở lên phía trước sân khấu để cho hai con dâng rượu. Phía trước sân khấu để cho hai cháu dâng rượu tri ân. Xin đi rượu ra bồi sau. Và giây phút này đây, ban tổ chức xin được trân trọng và kính mời tới hai vị đại diện, tới cha và tới mẹ của chú rể. Chúng ta hãy cùng cuộc ly để cùng kết tình thông gia. Xin được trân trọng và kính mời quý vị chúng ta cùng dành tặng một tràng tay nồng nhiệt đi ạ. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Xin được cảm ơn tới các vị đại diện cùng cảm ơn tới cha tới mẹ chú rể rất là nhiều. Và xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta lại cùng trở lại vị trí của các bạn tiệc ngọt. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng cạn ly để cùng thay cho lời thề chọn đời chọn kiếp bên nhau, nguyện tình yêu đó bền lâu chẳng rời. Xin được tràng pháo tay của toàn thể quý vị, một tràng tay nồng nhiệt đi quý vị ơi. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị rất là nhiều. Ngay cho được. Vâng ạ, xin hỏi gia đình hoa nhà gái chúng ta ngồi ở đâu ạ? Cho Tuấn Phong những cánh tay đi ạ. Vâng ạ, xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới những người con đến từ quê hương Mỹ Xuyên thân yêu, rất gần gũi và thân thiện. Và gia đình hoa nhà trai chúng ta đang ngồi đâu đây ạ? To hơn chút nữa đi ạ. Sẽ đặt lên bờ vai, một bờ vai sẽ là một điểm tựa vững chắc cho tương lai. Thưa quý vị, trước khi nụ hôn này được diễn ra thì ban tổ chức xin phép được có cuộc phỏng vấn. Em cảm thấy hạnh phúc và vui và gửi lời cảm ơn chân thành đến bố mẹ hai bên gia đình. Thì thưa quý vị, có lẽ giây phút ở đây thì rất nhiều những cái cảm xúc đan xen khác nhau ở trong. Hai, ba, chúc mừng hạnh phúc đi ạ. Hôn chưa? Hôn đâu mà chú giả hôn chưa? Linh Linh chụp ảnh xem. Và ngay sau đây một hôn của Thùy Dương và Hoàng Nghiệp. Ba, hai, một, bắt đầu. Vâng, xin được cảm ơn cô dâu và chú rể rất là nhiều. Và xin được chúc chúng ta đang được đến với những giây phút trải lòng đến từ ông bà ngoại của chú rể Hoàng Nghiệp. Và xin được gửi truyền lời của cô dâu và chú rể, xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới ông tới bà. Và chúc ông chúc bà sẽ luôn luôn ông tới bà bằng một tràng tay thật là lớn đi ạ. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Mẫu thân của chú rể hãy cùng trở lên phía trước sân khấu để cùng chúc một ngày phúc tới hai con trong ngày hôm nay. Và cũng như là cùng dành tặng thế con những món quà rất ý nghĩa trong ngày hôm nay. Xin được trân trọng và kính mời. Kính thưa quý vị, cùng với sự hiện diện của mình và cũng như là những món quà đến từ cha từ mẹ thì cha mẹ của chú rể trong ngày hôm nay cùng thực hiện một di nguyện rất thiêng liêng và ý nghĩa. Nữa thì xin được truyền lời của gia đình, xin được trân trọng và kính mời quý vị chúng ta cùng chúc mừng hạnh phúc tới đại gia đình bằng những tràng pháo tay thật là lớn đi ạ. Xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị. Kính thưa quý vị, món quà tiếp theo thì xin được trân trọng và kính mời bác Hoa, đó là bác của sẽ cùng đại diện cho gia đình và cũng như là toàn thể anh. Vâng ạ, cháu xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới bác và cũng như là cảm ơn chân thành tới cha tới mẹ rất là nhiều. Và những món quà tiếp theo đó là các bạn Minh và bạn Linh là bạn của chú rể Hoàng Nghiệp hãy cùng trở lên phía trước sân khấu để cùng chào bạn tới mẹ. Và xin được trân trọng kính mời cha mẹ lại cùng trở lại vị trí của các bạn gia đình qua nhà trai chúng ta. Xin được trân trọng và kính mời ông. Kính thưa các cụ, các ông, các bác đi về bình thường đấy ạ. Và được rồi ạ. Quay cái cảnh của nhà gái về chào các bác nhá. Kiểu vâng, chào ông nha.
thư, áo the che bạc tiếng đào, người ru tôi vào vòng. Một lần nữa thì ban tổ chức xin được chuyển lời của gia đình ông Hoàng Đức Nguyên và bà Nguyễn Thị Lộc, chuyển lời của chú rể Hoàng Nghiệp và cô dâu Thủy Dương. Xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể với thật là vui vẻ bên những người thân yêu và bên gia đình. Và xin hẹn gặp lại tới toàn thể quý vị trong sự kiện kỷ niệm 10 năm ngày cưới của Hoàng Nghiệp và Thủy Dương. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại. Nhà nhìn về phía có dâu rẻ nào, có dâu nhau nhé. Ok ạ, bạn nhé. Máy quét đấy, máy đang quét đấy. Nào, cực đẹp cô chú ạ. Rồi, tốt rồi. Cái này phải chắc phải mai mới xong được vì nó dài lắm. Mai mới làm xong video vì nó dài mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
hành nhé. Vẫy tay nào. Vẫy tay đi mọi người ơi. Vẫy tay đi mọi người. Ai thích cầu hoa thì vẫy tay nào. Rồi vẫy tay đây nào. Chào. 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 Này. Nào, được rồi. 1, 2, 3 nào. Vâng, 1, 2, 3, ok. Vâng. Thuyền em đi trên sông trắng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng miền cưới xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng, ánh san hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành suối mái chèo vui. Bến thành tình ta sống thành thời, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Làng quê ta trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn này, đôi môi hồng miệng cười tươi tan.
chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đầy thu. Bao cô nàng mỉm cười xinh xắn, thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi hò khoan, ơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Làng quê ta trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tan. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đầy thu. Con nước mừng vui, dưỡng em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Đường về thôn em duyên dáng bên ven sông con thuyền xuôi mây, nhịp cầu băng qua men lối đi quanh co cỏ hoa nối dài. Nhà anh cuối xóm ghép đôi mái chăn nâu trăng cài trước sau, có tấm mền thương dâu, có chậu vẫn vương cau, và đào tờ thơm ngát ngát hương trình bạn đầu. Đường về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn nước xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu mộng chờ. Mỗi đêm trăng thanh ngà
giao đâu, nhịp cầu che bước chung em vui dương bao. Tình ta lên men rồi còn chỉ ngăn cách lòng, mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu, ta còn đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai mốt đuôi uyên ương qua cầu soi bóng, nhủ thầm sông ơi cương nước chưa phôi pha ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi, lúa đồng mái xanh tươi mướt cả thắm nơi nơi, và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Anh thích em dễ miền Tây. Đường về thôn anh con sáo ru êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn ướp xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu ca mộng chờ. Thôn giao đầu nhịp cầu che bước chung em vui dương bao. Tình ta lén men rồi còn chỉ ngăn cắt lòng, mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu, bà con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai mốt đuôi uyên ương qua cầu soi bóng, dù thầm sông ơi gương nước chưa phôi pha ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi, lúa đồng mái xanh tươi mướp cả thắm nơi nơi, và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Nhịp cầu đưa lối chung bước hai thôn ta đón trăng về mừng duyên quê. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ngô thấy có con lớn quay, xôi đầy mâm, cầu đầy buồn,
đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, cau đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười, xa mà xem mới thấy được niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mưa. Tung tăng đưa người thương mến xa lạ, qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trông áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ, tớ sẽ xây duyên lòng hồng thấm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga,
ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi. Tung tăng đưa người thương mến xa lạ, qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trông áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tớ sẽ xây duyên lòng hồng thấm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga, ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Trai làng anh công tử hào hoa, những gái quê em quê các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mua đen rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong, còn em nhất làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, tiếng cũng giang em cô út hột xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 giò lai rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cùng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương 500 con gà trong 600 con vịt cồ.
nhất trai làng anh công tử chịu chơi. Nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm. Thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả, năm trăng mật đi khắp thế gian chơi. Sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất cái hành tinh, còn em nhất trần đời. Trai làng anh công tử hào hoa, những gái quê em quê cá con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất bảnh. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong, còn em nhất làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, tiếng cũng giang em cô út hột xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 giò lai rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương, 500 con gà trong, 600 con vịt cồ. Nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả, năm trăng mật đi khắp thế gian chơi. Sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất cái hành tinh, còn em nhất trần đời. Sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh, còn em nhất trần đời. Làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp cầu tre, làng bên băng qua kinh nối tình miền quê. Buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, làng mà nghe ai hát đêm về. Hỏi rằng ai không yêu mấy nhịp cầu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe. Cầu tre bao nhiêu hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề. Ai đêm bắt nhịp cầu tre cho chàng là chàng lang bên ấy, thương em là em ở bên này. Cầu tre tắt về tình tang, cầu tre tắt về tình tình rằng nhớ ở đây. Thương nhau mà thương nhau,
cởi áo cho nhau về nhà, mẹ hỏi qua cầu thưa dần thưa qua cầu sáu bảy. Nhờ ai em tôi qua lấy chồng lặng bên, nhờ ai ai đem ngô lúa về ngoài hiên, cầu ơi ai đem tình gieo trải khắp miền, lòng cầu như đôi cánh chim hiền. Chiều nay trăng trong xanh nhớ nhịp cầu duyên, cầu ơi ai đâu quên những chiều thân tiên, lòng mong mãi cho dù sóng cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn. Làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp cầu tre, làng bên băng qua kinh nối tình miền quê, buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, lặng mà nghe ai hát đêm về. Hỏi rằng ai không yêu mấy nhịp cầu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe, cầu tre bao nhiêu hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề. Ai đêm bắt nhịp cầu tre cho chàng là chàng lang bên ấy, thương em là em ở bên này. Cầu tre tắc tịch tình tang, cầu tre tắc tịch tình rằng nhớ ở đây, thương nhau mà thương nhau, cởi áo cho nhau về nhà, mẹ hỏi qua cầu thưa thưa qua cầu sáu bảy. Nhờ ai em tôi qua lấy chồng lặng bên, nhờ ai ai đem ngô lúa về ngoài hiên, cầu ơi ai đem tình gieo trải khắp miền, lòng cầu như đôi cánh chim hiền. Chiều nay trăng trong xanh nhớ nhịp cầu duyên, cầu ơi ai đâu quên những chiều thân tiên, lòng mong mãi cho dù sóng cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn. Lòng mong mãi cho dù sóng cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điều lý chính dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương.
Này ngựa ô kiêu giang anh khớp sông sao câu hò điều ly bớ nàng ơi. Băng qua núi đồi cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến ly chung cần. Hoàng hôn ơi ơi tương tư mà chim sao, xa chỉ luôn kim thiếp theo chàng từ lâu. Áo bài ai đã qua cầu đôi mình, duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao, nên hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen. Gió đưa bông lúa trên đồng, thương nhau lý tơ hồng. Quan họ người ơi, quan họ người ơi, tơ hồng ngựa ô ngựa ô, ngựa ô ngựa ô. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điều lý chính dòng sông. Mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiêu giang anh khớp sông sao câu hò điều lý bớ nàng ơi. Băng qua núi đồi cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến ly chung cần. Chim sao xa chỉ luôn kim thiếp theo chàng từ lâu. Áo bài ai đã qua cầu đôi mình, duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao, nên hẹn lại lên thiếp theo chàng một phen. Gió đưa bông lúa trên đồng, thương nhau lý tơ hồng, tơ hồng, tơ hồng. Quan họ người ơi, quan họ người ơi, tơ hồng, tơ hồng. Ngựa ô ngựa ô, ngựa ô ngựa ô. Màu tươi muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn tôi chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền thêm mối duyên đầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng thương mến nhau dài lâu. Ôi vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái
tình lâu, ta hát khúc sùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cứ luôn cho thằng sau. Anh tính cho rồi tôi với anh đi làm xuôi luôn. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay xâm hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xóa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trên nguyên phơi phơi. Sang năm cho đời một tình mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ê tôi thích bài này, có lên trời trời cao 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 cao. Màu tươi muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn tôi chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền thêm mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xinh lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng thương mến nhau dài lâu. Ôi vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cứ luôn cho thằng sau. Anh tính cho rồi tôi với anh đi làm xuôi luôn. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay xâm hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xóa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trên nguyên phơi phơi. Sang năm cho đời một tình mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều. Mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mà nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như giữ hoàn em. Mộng vàng đắm say, người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng.
Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm lạ lơi, không như áng chiều trôi, lời chót lưỡi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chẳng xa, trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi. Còn từ của một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều. Mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như giữ hồn em. Mộng vàng đắm cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm lạ lơi, không như áng chiều trôi, lời chót lưỡi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chẳng xa, trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi. Còn từ của em dấu yêu ơi, anh đang quay về mười năm xa vắng. Anh đã đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Mười năm lạc loài phải không em, mười năm đợi chờ chiếu trong tim. Thôi hãy theo anh màn lối ăn năn, ta thoát cơn mê cùng dắt nhau về. Bóng ta ngã trên lưng đồi cỏ non, gió hiền thoáng vi vu hàng lâu xanh. Ngoài kia là đồng thơm hương lúa mới, bên lũy tre xanh là những hàng dừa, và đây là dòng sóng ta thương mến xoay bóng chung đôi những ngày âu thơ. Anh sẽ đưa em xa rời vùng mây tăm tối. Anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Còn ai đợi chờ nữa không em, còn ai dặn dò nữa không em. Ta chót vong thân, ta chót vọng ân, mang tuổi hoa niên làm kiếp lưu đầy. Em dấu yêu ơi, anh đang quay về mười năm xa vắng.
anh đã đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Mười năm lạc loài phải không em, mười năm đợi chờ chiếu trong tim. Thôi hãy theo anh màn lối ăn năn, ta thoát cơn mê cùng dắt nhau về. Bóng ta ngã trên lưng đồi cỏ non, gió hiền thoáng vi vu hàng lau xanh. Ngoài kia là đồng thơm hương lúa mới, bên lũy tre xanh là những hàng dừa, và đây là dòng sóng ta thương mến xoay bóng chung đôi những ngày âu thơ. Anh sẽ đưa em xa rời vùng mây tâm tôi. Anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Còn ai đợi chờ nữa không em, còn ai dặn dò nữa không em. Ta trót vọng thân, ta trót vọng ân, mang tuổi hoa niên làm kiếp lâu đầy. Còn ai đợi chờ nữa không em, còn ai dặn dò nữa không em. Ta trót vọng thân, ta trót vọng ân, mang tuổi hoa niên làm kiếp lâu đầy. Tình yêu có từ nơi đâu, em một khúc sông cầu. Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sông sâu. Tình đã trao nhau em là cô tấm thảo hiền. Mà mặt vẫn nhìn bối rối, gặp nhau lần nào cũng vội. Trận đù để mà rắn rối, nhà xa mặt trận càng xa. Tình yêu có từ đôi ta, tình yêu có từ nơi em. Đi qua năm tháng đợi chờ, tình yêu có từ nơi anh. Lửa rừng bập bùng vách núi, anh đi giữa miền biên giới. Làng quê em đợi em chờ, con sông của người quan họ giúp đời nước chảy lơ thơ. Tiếng anh ấm như hơi thở, em nghe để nhớ suốt đời. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Tình yêu có từ nơi đâu, em một khúc sông cầu. Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sông sâu. Tình đã trao nhau em là cô tấm thảo hiền. Mà mặt vẫn nhìn bối rối, gặp nhau lần
lần nào cũng vội trận đủ để mà dẫn dỗi. Nhà xa mặt trận càng xa, tình yêu có từ đôi ta. Tình yêu có từ nơi em đi qua năm tháng đợi chờ. Tình yêu có từ nơi anh lửa rừng bập bùng vách núi. Anh đi giữa miền biên giới, làng quê em đợi em chờ. Con sông của người Quan Họ giúp đời nước chảy lơ thơ. Tiếng anh ấm như hơi thở em nghe để nhớ suốt đời. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Có bao giờ anh viết được vần thơ? Trước mắt anh là trời xanh là biển rộng. Đêm trăng lên nghe câu hò êm hát, thương cha ra đồng bắt con tép con cua, nuôi con nên người phải mẹ gầy khô. Bên tắm xoan ai ơi có về Hồng Lĩnh quê cha. Hoành sơn niên nắng vượt qua ngàn bão tố, đồng lộc ơi mây bông hoa bất tử. Vì vô thiên cầm tàu anh ra khơi, mênh mang câu hò kể gỗ quê ơi. Viết được vần thơ, trước mắt anh là trời xanh là biển rộng. Đêm trăng lên nghe câu hò em hát, thương cha ra đồng bắt con tép con cua, nuôi con nên người phải mẹ gầy khô. Dòng sông lam chảy từ dòng lam sữa mẹ, anh đưa em về ghé bên tắm xoa, ai ơi có về Hồng Lĩnh quê cha. Hoành sơn niên nắng vượt qua ngàn bão tố, đồng lộc ơi mây bông hoa bất tử. Vì vô thiên tàu anh ra khơi, mênh mang câu hò kể gỗ quê ơi. Vì vô thiên cầm tàu anh ra khơi, mênh mang câu hò kể gỗ quê ơi. Em thương anh rồi tình ta